Map dương này thì mình có nên đi không ta? Có nên đánh hết không? Hay là thoát luôn nhỉ? Thoát ngang nhỉ? Bởi vì đi cái map này cũng chả được gì. Thôi cứ đi đi. Nhận được xu nhưng mà không cần lắm. Hello anh em nhá. Hello mọi người nhá. Đánh cái này được mấy triệu xu, thôi cứ đánh đi. Đánh cái map dương này nó khỏe quá anh em ạ. Khỏe thật á. Stop à? Sao lại stop em ơi? Sao lại stop cháu ơi? Một map. Cái này đánh toàn phải hết giờ bắt đầu mới xong cái này. Lâu thật đấy. Tiếp một map nữa nào. Quét lay động là cái gì ta? Sao nhỉ? Cháu ngủ mới thức à? Sướng thật đấy. Lúc nào cũng ngủ giờ này mới dậy. Sao chú mới like nửa tiếng vậy à? Đúng rồi em ơi. Giờ mới bắt đầu like đây. Like khoảng tầm 4 giờ nghỉ. Còn lâu, thời gian còn lâu. Chắc là thoát luôn map này. Thoát map này đi. Không đi map này nữa. Chủ yếu vào để nhận kinh nghiệm thôi. À vào nhận sôi nổi thôi. Buồn ngủ vãi chưởng. Thề luôn buồn ngủ mà không được ngủ. Cảm giác nó
Nó mệt mỏi làm sao. Phim Á Độ hôm nay không mở giờ. Không được. Ngủ từ lúc chú live xếp cháu coi tầm 30 phút xong cháu ngủ tới giờ. Sướng vãi. Ngủ hộ anh luôn đi, mình ngủ hộ anh luôn đi. Mệt quá anh em ạ. Thiếu ngủ, tôi bị thiếu ngủ ấy. Mất ngủ hơi mệt. Chết làm sao được nữa, tầm này máu đang khỏe. Giờ có phó bản nó khó hơn được không? Nó làm khó hơn mình được không? Gà quá. Tiếp nào. Thôi chết rồi, nhầm rồi, bấm nhầm rồi. Ngủ dùm sao được, chú phải tự ngủ chứ à. Được, ngủ được. Ngủ hộ là được, ngủ được. Hôm nay tôi có cái trang bị mới, cái áo mới trông đẹp phết. Trông chiến vậy. Ôi giời ơi. Có ngủ dùm chú cháu đánh một giấc tới 4 giờ luôn rồi. Ngủ cả đời luôn rồi mà. Thế là win một map nữa. Cái gì đây, map này map gì ta? Ui. À, cái này thì thôi. Cái này thì thoát thôi. Hồn trục trận. Thêm cái nữa nào. Ok. Tự nhiên đang ngủ nghe chú kêu dậy coi like nên cháu dậy đấy à, thế á? Nghe thấy được á? Giỏi. Giỏi đấy. Ui, quả kèo này căng, cắn thêm một cái huyết trì nữa anh em ơi. À, từ từ nữa nhá, để tôi xem nào. Ăn từng cái một sao? Một ngày ăn được mấy cái này sao? Mỗi ngày dùng được 3 lần. À, mỗi ngày dùng được 3 lần thôi. Thế ít nhỉ?
Đi tiếp hoạt động nhá anh em. Vẫn phải đi hoạt động để có sôi nổi, điểm sôi nổi cái. Chú có em gái nào bằng tuổi cháu không hay gì cháu giới thiệu ở rẻ luôn á. Làm gì có không nhở? Đứa nhỏ nhất thì cũng 204 rồi. Không có. Thế mày đợi cháu chú lớn lên đi. À đâu, đợi con của chú lớn đi. Chú sắp lấy vợ rồi nên là đợi đi. Hợp lý nhỉ. Ôi rồi còn tận 3 map nữa. Lâu thế. Chờ con chú chắc con lúc đấy phải tầm 20 mấy á. Đúng rồi, 20 mấy, 2030 à, tầm đấy. 2030 ra đời. Anh em đang xem like để lại cho mình nút like với nhá anh em. Cho xin một nút like để ủng hộ tôi cái. Tôi thiếu KPI tháng này quá. Thế là thắng à? Lại thắng tiếp à? Hôm qua cái map này đánh à đâu, hôm kia chứ. Hôm kia cái map này đánh chết 2 lần liền. Hôm nay chả chết lần nào. Like đột kích thì nhiều like hơn nhỉ á. Thì người ta biết đến anh là từ đột kích mà chứ không phải là ấy đâu, cứ phải là game này đâu. Đúng không? Sở trường thì vẫn là đột kích chứ. Mày gõ sập Hùng ơi, mày thử gõ cho anh cái Infortify Notify này xem nào. Gõ nhiều nhiều vào anh xem nào. À rồi rồi rồi, ok ok. Nó vẫn ra đấy chứ, tưởng nó hạn chế. Ok ok ok, stop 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 stop. Được rồi em ạ. Em biết tiếng Anh giỏi như thế, chat nhanh như thế mà bảo nghỉ học từ lớp 5 mẹ thằng này bốc phét. Giỏi thật.
bốc phét giỏi. Tiếp map nữa nhở. Tin người quá mức ấy. Mình tin người quá mức. Quá buồn cười. Em thua bàn phím cơ mà do chơi nhiều làm sao? Do chơi nhiều là sao? Mụn mọc nhiều quá mẹ cứ phải cào đi. Đây làm khoảng tầm 500 điểm sôi nổi thôi. 500 điểm sôi nổi rồi nghỉ là đẹp. Đi làm mấy cái phó bản cá nhân thôi. Mua sách đồ hết luôn mà em còn nghỉ cơ mà. Thế á? Nghỉ ác thế. Nghỉ học từ lớp 5 hiếm vãi, thật luôn. Ít người nghỉ học từ cấp 1 á. Không tin được. Nói chung là không tin. Không nên tin mày, anh không tin nữa. Thôi hôm nay live khoảng tầm đến 3 rưỡi rồi nghỉ nhá. 3 rưỡi. Được. 3 rưỡi đẹp rồi. Chuyện đấy ai tin à? Không tin được. Không thể nào tin được. Buồn ngủ lắm rồi chú. Không, đang nặn cái mụn. Nó mọc trên mặt vướng quá. Cào hết nó đi. Nhưng mà hơi mệt thật. Khả năng là tầm 3 rưỡi mình nghỉ. 3 rưỡi nghỉ. Cũng khá khá đấy, mệt đấy. Lớp 5 nghỉ rồi à? Thật thế à? Căng đấy. Ok. Hiểu. Tạm tin thôi chứ chưa thể tin hẳn, bởi vì là nghỉ học từ hồi cấp 1 thì hơi khó tin. Đúng không? Nghỉ học từ hồi cấp 1 thì hơi khó tin.
Ơ cái map này hình như nó ra từng hôm hay sao? Hôm qua không thấy nhở? Hôm qua không thấy có, hôm nay lại có nhở? Vẫn còn nữa. Phải lúc đó cháu tới lớp 8 lớp 9 nghỉ thì tốt rồi, tốt cái gì? Cũng chưa có bằng cấp 2. Biết tính là được rồi. Biết gõ tiếng Anh rồi đây. Biết tiếng Anh nữa rồi đây. Ok, thắng rồi. Lâu phết nhở, đi cái map này lâu phết thôi. Ủa, tôi đi xem nào, còn một lượt à? Còn đúng một map này nữa thôi, là xong. Đi hết gần 1 tiếng đồng hồ mới xong được hoạt động. Ghê thật đấy. What's your name, biết sơ sơ á. What's your name thiếu chữ R, chữ do ấy, thiếu chữ R rồi. Đấy là what you name rồi, không phải what's your name. Lớp 6, sang lớp 6, ngày xưa anh học là sang lớp 6 là có tiếng Anh. Không biết giờ cấp 1 đã có tiếng Anh chưa nữa. Hết huyết trì rồi anh em ạ. Xong đấy nhờ, làm này là xong đấy nhờ. Ổn. Lớp 4, lớp 5 có rồi hay sao? Lúc chia chứ không có. Đợt trước thế nó khác, nó thay đổi rồi. Còn đợt anh học thì là nó là lớp 6 mới có. Giờ thông minh thì nó học sớm. Xíu cần nghỉ cưỡi cá cho cháu xem nha chú à. Có mà, nãy vừa cưỡi xong. Đây, giờ ra cưỡi luôn, sao đâu. Ra cưỡi luôn cho xem này. Con cá heo. Thấy chưa? Thấy chưa? Ok chưa? Hay không? Trông nó không thật cho lắm nhỉ. Thôi cũng được, tạm chấp nhận. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục nhận kinh nghiệm cái đã.
Đấu trường thường à? Đấu trường thường này cũng có thể đi được. Đi đâu ta? Khó, khó của Nam Cường. Toàn mấy ông cấp cao đánh sao được. Xịn cái gì, trông buồn cười quá. Trông con sư tử nó ngầu hơn. Nhìn con sư tử nó chất hơn đấy. Thua rồi. Lại thua rồi. Level 73, thằng này level 73 này không biết có đánh được nó không. Nó mà có con pet kia thì thôi. Thì là mình thua. Rồi bắt đầu nó đánh rồi đấy. Bắt đầu nó chơi mình rồi đấy. Nó thắng rồi này, nó thắng rồi này. Nó win rồi đấy. Bãi lèo thật. Ui. Khỏe thế. Mất công đánh hẳn với cái thằng level 83 này đi. Vãi lều là vãi gì chú. Ngây thơ đấy à giời. Ngây thơ hay không biết thật vậy. Đánh cái này toàn ăn hành anh em ạ. Một ngày thắng được một lần chứ mấy. Thua 5 lần. Nó sắp xếp cho toàn những cái quả kèo chua loét. Sợ thật. Ok. 315 điểm rồi. Ngũ tuyệt thí luyện nữa à? Ai dạ, được. 5 lần nữa. Hay ạ. Bắt đầu. Biết khi nào mới được huy hiệu thâm niên trời á, cứ xem thôi, xem hàng ngày thôi. Khả năng là khoảng tầm tháng nữa thôi là lên được ấy mà. Một ải này, tôi sẽ đi ở tầm 5 ải. 5 ải này. Hai ải này. Ba ải này. Ải thứ ba rồi. Làm xong cái này xong rồi.
who doesn't want to look all pumped up and stuff? What'd you think of $4 million today? He was okay. He just seemed to be the money carrier, carrier of the money. Now they walked in with like sacks of money, literally sacks of money, and I think Artie pocketed some of it to see if anybody would notice, and then at the end, of course, he gave it back. Yeah. But they come in with and they do their thing, and they always put on a good show. Flo Rida said also that where the money is though in music isn't really in the downloads and the records. It's the other stuff. It's the touring, the merchandise, and the bar mitzvah. And he said he got $100,000 to play a bar mitzvah. Well, yeah. I mean, you see these My Super Sweet 16. If your kid likes someone enough and your parents can pay, they'll have you at their party. Now let's talk about the girls that he brought along. What did you think of them? How would you best describe them? Very lovely ladies with big ass. Well, one had a really big ass. The other ass was good. So, more normal, but the other one was just out there. Can an ass be too big for you? Yeah. I've seen some extremely large asses, and But you set limits. Yeah, of course. All right, let's go to the phones. You can't have too much of a well. You can have too much of a good thing. On Wednesday's wrap-up show, I talked about, God rest his soul, Catfishy 2. He just passed away. It's rough, man. It's rough, a living thing, and it's sad. It's sad to talk about. And I just, God bless his soul in heaven right now. And Fishy Heaven is Catfishy 2. And, just say a prayer for him if you could. It's a sad thing, man. And I don't want to make light of this. I don't want to make a joke out of it. Don't. So let's not make a mockery of this. And I don't want Chris, who's filming this, to fucking laugh either. So I'd rather you not do that. So here it is. Hey, can I ask Richard, can we talk about the sad thing that happened to you this morning? Oh, the family emergency? Yeah. 'Cause Richard told me something, and I'm telling you, Really? What happened? was bordering on tears when he told me. One of our little pet catfish died this morning. We have an aquarium, like a 5-gallon aquarium, and we have 5 fish. We have 3 tetras and 2 catfishies. And one of them passed away. I'm like really freaking out and bummed out. How old was she? It was a couple months old. You become attached to them. They're like any kind of pet. I was saying to Richard, how do you become attached to a fish? I said, do you pet your fish? And Richard said he does. How do you do that? Yeah, whenever we clean their tank, I mean, they're so cute. I can't help but like touch them and pet them and stuff. And we took, even last night, which is why it's so sad, we were freaking out because this catfish had a little growth on his mouth, and we looked it up and saw that it's a disease that fish can get in a fish tank. So I took him out of the tank. I petted him. I told him it was going to be okay. And then I took this. There was this. You killed your catfish, man. No, I didn't. No, I did it to take this mold stuff that was on his mouth off so he could breathe, and then he was able to breathe. Did you show him the afterwards. picture of the roof of your house and stuff? How often do you pet the fish? Not very often, and I'm real careful about it because I know it's probably you're not supposed to do that, but maybe once a month. But we take, you wouldn't believe these. It's like $5 or $6 worth of fish total. They're about $1 a piece, but we treat them like gold. They're our babies. You know that those $5 fish, those dollar fish, they never live long. Like you're setting yourself up for disaster. No, I've had talks with people around here. Doug Goodstein had a goldfish that lived for 10 years. Wow. Do you feel you're connecting with the fish and you're giving him joy when you pet him? Yeah, I like to think that, but it's probably not to them. And it's out of the water when you pet him?
Yeah, well, it's only when I'm transferring them from their tank to their temporary tank to clean it. So you, Yeah. you comfort them, you stroke them. Yeah, I and tell them comfort it's going to be them, speak okay and soothingly stuff. to Do you them. did you slowly name suffocating. Did you name the fish? Yeah. What are their names? Pinky, blue, purple, catfishy, and catfishy 2. And did Catfishy or Catfishy 2 pass on? Catfishy 2 passed on today. Oh, so Catfishy lives on. Yeah, but the other lonely. catfishy is so lonely because But will there be a Catfishy 3? How do you Yeah, know? How I'm do you go- know catfish is lonely? Oh, it's crying when it's in his hand. It just swims back and forth all day. it just sits on the bottom of the tank now, and they say, you know, I become really good friends with the guy at the pet store because I ask him all questions and go in there all the time buying medicine and stuff. Oh, for he the sees fish. you come and he sees dollar signs. Believe me, I'm sure he's your good friend. But he told me that these catfish they love having another catfish there, and it was the cutest thing. They used to I would wake up at 4 in the morning and go in there, and they're like laying on top of each other. It was so sweet. So it's sad for the other catfish too, and I'm really bummed. And it's going to be hard to find another one that this one cleaned the tank so good, and he was always eating and real cute, and he was kind of chubby and. You can train a new one. Have you had the burial yet? Yeah, that was I was going to ask. Are you doing anything? Are you going to just flush it, or are you going to do anything special? I didn't have time to take him out of the tank. God rest his soul this morning, but my girlfriend's saving him, and we're going to have a funeral when I get home. I mean, you guys think we're joking. Richard's really torn up about this. Yeah, I'm bummed. You know, it's sad because you become attached to things, and like you look in the tank and they recognize you, and it's sad, man. I'm like bummed. How do they recognize you? Well, basically because they just want fed, but I put my face up to the tank and they all come right up to my face. Do any of the fish, like, are any of them more shy, like kind of don't play as well as the other ones do? Purple is, yeah, purple's kind of a loner, but the rest of them they're so cute. And my girlfriend read some article the other day online about how you can teach your goldfish to do tricks, so we're going to try and teach them to do tricks. Richard also cried when Cotton Hill, a guest star on the King of the Hill cartoon, died. Right. Yeah, Good I reminder mean, of it's home. sad, but this is a living thing, and it's so sad. Any living thing that dies is sad. Is you it- know? And on your birthday too. That's I know. It was such a bummer. I went in, and he was laying upside You sure down. he I was wasn't playing an April Fool's joke on you? like, no, Like, maybe he taught himself how to play dead. well, he did a damn good job if he did because he turned what do you- turned white too. So I don't know how he could make himself do that. That's amazing. What do you feed the fish? Just fish food, the little flakes. okay. And I actually had to order them special flakes off eBay because Sure you did. we bought this new kind of food and it grew mold in our tank, and that's why I think this catfishy died. So I'm kind of pissed at this other kind of food. See, it's funny we that bought. catfish need special food because catfish are they're bottom dwellers. They'll Right, eat any bottom crap you give Well, them. that's what the guy at the pet store said. But meanwhile, this food, they were not cleaning it off the bottom of the tank, and it got mold on it. And I think that's what got the mold on this catfish and killed him. Brian and Philly, you're on the wrap-up show. Richard, Catfishy and Catfishy 2. Mm-hmm. That's their names, Dad Navitt. Is it possible it died of embarrassment? Oh, You come on. know, Brian, you bring up a point. Like when Richard was talking to me about catfishy this morning, and then again now, he was very close to tears, and it reminded me like my son cried when his goldfish died when he was 3. It is like a fish. People don't usually make that kind of connection with a fish. Yeah, I know, but we really want a dog, my girlfriend and I, but we see that we don't have time to take care of one, and I'm on the road every weekend, and it's expensive with vet bills and all that, so we decided to settle on fish, and we put all of our love into these fish. Wait, I heard that your girlfriend did want to get a pet, but you said no animals in the house. Well, yeah, I mean, because we just don't have time to They're take not clean. we don't have time to take care of them. You know, a goldfish can go 5 days without about a cat? eating. She's allergic to cats. So, I would love a cat, but Yeah, but you're leaving a goldfish alone and not petting it and talking to it. It's He probably cruel. died of they loneliness. got each other, though. Thursday's wrap-up show was all about Sal and his debt. Now, Sal's got a plan. He's going to work with Christine. He's going to take over the finances and put them in better shape than they are right now. And none of us believe him. Watch the conversation. Here we go. Heather, you're on the wrap-up show. I just
wanted to tell Sal that I just feel so bad for you. I feel so bad for you because I Thank you, know honey. you're in such a position and you're trying so hard. But I'm just afraid that you feel like this is your only redeeming quality is to let Christine buy all this stuff, and it's not. You know, I'm Well, worried about you. Thanks, but it's not fair. Also, I mean, to put it on Christine. Yeah, we both have the credit cards. We both spend. My problem was that I just got too lax with the whole thing, and I just let her take over, and I didn't stay on top of my finances. And I need to put my foot down when it comes to that.